Bạn cùng phòng tớ mê xem phim Ấn Độ lắm, còn hay bảo Trung Quốc bảo thủ quá. Muốn bỏ học qua Ấn Độ làm bà la môn luôn. Tụi tớ bảo cậu ấy Ấn Độ bừa bộn, không sạch sẽ. Con gái qua đó cũng chẳng an toàn. Khuyên cậu ấy bỏ ý định, học hành cho tử tế. Kết quả cậu ấy ngoài mặt thì quay lưng lại bỏ thuốc lạ vào bình nước. Đám người tầm thường suốt ngày lủi thủi. Con gái phải cưới được chồng ngon mới đổi đời. Mấy người hiểu gì đâu. Cuối cùng, ba đứa tụi tớ bị cậu ấy bán qua Ấn Độ, trở thành món đồ trưng bày trong show kỳ lạ, bị hành hạ đến kiệt sức, rồi mở mắt ra, tụi tớ quay lại cái ngày cậu ấy nói muốn bỏ học sang Ấn Độ. Lúc này, bạn cùng phòng Liễu Như Yên đang khoe cái khuyên mũi. Mấy cậu thấy thế này đẹp không? Tớ xem phim thấy người ta đeo vậy đó. Còn tớ thì ngơ ngác. Rõ ràng giây trước tớ lồng sắt sủa như chó. Giờ lại về được ký túc xá đại học. Chẳng lẽ tớ được sống lại rồi sao? Nhìn Liễu Như Yên đang làm dáng trước gương, tớ thấy lửa giận bùng lên trong lòng. Ngay khi tớ cầm gậy bóng chày định trả thù, trưởng phòng Tống Hỷ Nguyệt bước vào ký túc. Cô ấy vỗ tay phấn khích. Như Yên, cậu thế này đẹp quá đi. Y như ngôi sao trên tạp chí luôn. Tớ đến Văn Nhạn đến ngẩn cả người. Tống Hỷ Nguyệt mà lại nói thế này sao nổi. Rõ ràng cậu ấy là người thẳng thắn nhất phòng. Điều làm tớ bất ngờ hơn là Giang Nguyệt cũng chụp ảnh Liễu Như Yên lìa lịa. Như Yên, cách phối đồ của cậu thời thượng ghê. Gửi tớ link mua với nha. Tớ cũng muốn sắm. Tớ sốc nặng, nhìn hai bạn cùng phòng. Lòng chợt nảy ra một suy đoán. Đợi Liễu Như Yên ra ngoài, Tống Hỷ Nguyệt bước đến trước mặt tớ. Cậu ấy hất rơi cây gậy bóng chày trên tay tớ. Ngốc ơi, kiếp trước chưa đủ khổ hả? Kiếp này muốn vào tù luôn sao? Giang Nguyệt cũng khuyên tớ cũng muốn cho cậu ta một trận. Nhưng nhụy nhụy, vì loại người này mà bẩn tay thì không đáng. Quả nhiên, hai người họ cũng sống lại. Nhưng nhớ lại kiếp trước thê thảm, tớ vẫn lo lắm. Cháu không bỏ được thói quen xấu. Kiếp trước cậu ta ra tay ác với tụi mình. Kiếp này chắc cũng chẳng làm gì tốt. Tống Hỷ Nguyệt nghe vậy cười lớn, giờ định ở ngoài sáng. Tụi mình ở trong tối. Cậu ta muốn qua Ấn Độ làm phu nhân giàu sang. Sao tụi mình không giúp cậu ta tọa nguyện chứ? Ba đứa tụi tớ nhanh chóng thống nhất ý kiến, còn lập một nhóm chat nhỏ. Đặt tên nhóm là Liên minh báo thù. Theo quan sát của Tống Hỷ Nguyệt, Liễu Như Yên luôn ngủ sớm, về khuya. Sáng nào cũng trốn học, nằm ườn trên giường. Phòng tụi tớ bị trừ điểm bao nhiêu lần vì vậy. Thậm chí còn bị cố vấn gọi lên nói chuyện. Nhưng tối nay thì khác. Cậu ta bỏ hẳn vẻ lười biếng thường ngày, chỉnh trang lộng lẫy rồi mới ra ngoài. Giang Nguyệt theo kế hoạch bám theo. Một lúc sau, Giang Nguyệt gửi mấy tấm ảnh vào nhóm. Tớ còn tưởng cậu ta đi hẹn hò khuya. Ai ngờ lại làm chuyện này. Trong ảnh, Liễu Như Yên mặc áo dây ngồi trên bãi cỏ trước ký túc du học sinh đọc sách. Cứ ngồi một lúc là đổi tư thế khác. Chẳng biết đang làm gì nữa. Tống Hỷ Nguyệt bình luận. Chắc cỏ cứng quá, chọc mông đúng rồi. Đúng là làm màu quá mức. Ba đứa tụi tớ bật cười. Quả nhiên cậu ta đi thả thính du học sinh. Thậm chí còn chọn ngay ký túc của sinh viên Ấn Độ. Xem ra quyết tâm cơ đổ một anh Ấn rồi. Đáng tiếc đến tận khi cậu ta về phòng đúng giờ, chẳng ai thèm bắt chuyện. Liễu Như Yên tức đến mức đá đổ giá giày trong phòng. Rồi bắt đầu than vãn, ba người có vấn đề về thẩm mỹ đúng không? Cái khuyên mũi này thật sự đẹp sao nổi. Biết vậy chẳng nghe mấy người. Trời ơi, cậu ta còn quay ra trách tụi tớ. Tớ vội giải thích. Sao mà không đẹp được? Chắc cậu thời thượng quá. Mấy người quê mùa không hiểu đâu. Tống Hỷ Nguyệt gật đầu phụ họa. Nhụy nhụy nói đúng. Ba đứa tụi tớ đều thấy đẹp. Thì chắc chắn là đẹp thật. Liễu Như Yên lúc này mới bớt giận chút. Bắt đầu bật loa ngoài lướt TikTok. Nhưng rồi cậu ta lướt trúng một video. Mọi người ai hiểu nổi không? Tạp chí khuyên mũi dưới ký túc du học sinh. Cứ làm điệu khắp nơi. Bình luận bên dưới còn hài hơn. Đó là khuyên mũi à? Tớ, con tưởng cục ghèn phát sáng cơ. Lớp nào vậy? Mất mặt quá. Nhìn không rõ mặt. Chắc từ ngoài lẹn vào. Liễu Như Yên xem xong mặt tối sầm, tức đến mức đạp đổ thùng rác. Rồi giật cái khuyên mũi ra. Chỉ tay vào tụi tớ mắng. Tưởng tớ tin mấy người lắm hả? Có phải trốn trong chăn cười tớ không? Đừng giả vờ nữa, xuống đây ngay. Bộ dạng xấu xí của Liễu Như Yên giống hệt kiếp trước. Giang Nguyệt tức đến nắm chặt tay. Nhưng bị tớ ngăn lại. Tớ giả vờ ngơ ngác. Ai làm cậu giận vậy? Nói xong, tớ đưa điện thoại cho Liễu Như Yên. Như Yên, cậu biết cô gái này không? Mấy anh học trưởng hỏi tớ về cô ấy suốt.
Cậu ta nhìn xong tức đến nghiến răng. Đây chính là ảnh đẹp của cậu ta đọc sách dưới trăng. Cậu nói có nhiều anh hỏi thăm cô ấy hả? Ừ, cứ bảo là người trong khoa mình. Nhưng tớ đâu biết cô ấy là ai. Liễu Như Yên lưỡng lự. Người này nhìn quen quen. Nhưng cậu ta không chịu thừa nhận, vì cậu ta từng khoe với tụi tớ là có bạn trai. Đi khuya toàn lấy cớ đi hẹn hò. Tớ giả vờ thất vọng. Thôi thì bỏ qua vậy. Tớ không biết đâu. Liễu Như Yên lập tức hoảng. Đừng mà, mấy anh học trưởng chân thành vậy. Sao cậu phá duyên người ta chứ? Nhưng cậu cũng đâu nhận ra là ai. Mà anh học trưởng Ấn Độ này còn mang họ Bà La Môn nữa. Tớ không dám đắc tội đâu. Tống Hỷ Nguyệt và Giang Nguyệt cũng hùa theo. Bà La Môn á? Đó là họ của quý tộc Ấn Độ đó nha. Dân thường như tụi mình không nổi đâu. Bà La Môn giàu thế. Tìm người yêu dễ như trở bàn tay. Cậu đừng lo nữa. Tớ cũng thêm vào. Ngưỡng mộ ghê luôn. Cậu nói xem, hay tụi mình cũng ra ký túc du học sinh dạo chơi đi. Trông còn khích bác của tụi tớ. Liễu Như Yên cuối cùng không kìm được. Thôi đủ rồi, đó là tớ. Mau đưa uy chắc của anh học trưởng cho tớ. Tớ giả vờ ngơ ngác. Nhưng cậu chẳng phải có bạn trai rồi sao? Cậu quả nhiều thế làm gì? Tớ kết thêm bạn không được hả? Cậu ta đắc ý ra mặt. Mà này, tớ nghe nói ở Ấn Độ thích người mũm mĩm. Mấy cậu gầy nhom thế này, người ta thèm để ý không? Ba đứa tụi tớ nhìn nhau cười. Kế hoạch thành công rồi, lấy được thông tin liên lạc. Liễu Như Yên bỏ luôn cả lên lớp. Cả ngày ôm điện thoại cười khúc khích. Chỉ sau 3 ngày tán gẫu, cậu ta tuyên bố đang yêu anh Bà La Môn. Nhưng tụi tớ biết rõ, người đó chẳng phải Bà La Môn gì đâu. Thậm chí còn không phải du học sinh. Anh ta tên Sangit, làm đầu bếp ở một quán ăn Ấn Độ. Kết trước, Liễu Như Yên nhờ anh ta làm tụi tớ ngất xỉu, rồi bán qua Ấn Độ. Sangit dù kiếm tiền ở Trung Quốc nhiều hơn Ấn Độ, nhưng không thỏa mãn được sở thích kỳ quặc. Nên khi Liễu Như Yên liên lạc, anh ta lập tức nhảy vào trò chuyện. Lần này Liễu Như Yên tưởng anh ta là Bà La Môn, cứ ra sức làm duyên làm dáng. Trúng ý anh ta luôn. Sangit cam kết với Liễu Như Yên, nghỉ hè sẽ dẫn cậu qua Ấn Độ cưới. Nhưng điều kiện là Liễu Như Yên phải nghe lời anh ta hết. Liễu Như Yên bắt đầu mơ mộng về cuộc sống ở Ấn Độ. Mỗi ngày mặc đồ Ấn Độ nhảy múa trong phòng. Vì ở Ấn Độ, con gái chưa cưới phải che đầu, nên cậu ta ngày nào cũng quàng khăn choàng. Trời hè nóng thế mà vẫn ngửi thấy mùi dầu tóc của cậu ta. Cố vấn gọi cậu ta lên nói chuyện, nhưng bị cậu ta mắng té tát. Cô là cái thá gì chứ? Đừng có mà chỉ đạo đời tôi. Cậu ta còn khoe với cả lớp. Tớ sắp tin vào Bà La Môn rồi. Sau này muốn gặp tớ, phải mua vé vào Hoàng cung Ấn Độ đấy. Có bạn chiêu ngay. Cậu dựa vào đâu mà nghĩ quý tộc để mắt tới cậu hả? Cũng có bạn lo lắng, coi chừng cậu bị lừa đó. Giang Nguyệt vội can ngăn. Như Yên có nét đẹp chuẩn Đông Nam Á. Mấy cậu ghen tị không nổi đâu. Tống Hỷ Nguyệt cũng lên tiếng. Tôn trọng người khác khó lắm hả? Cuộc sống quý tộc mấy cậu không hiểu đâu. Tớ thì thầm với Liễu Như Yên. Như Yên, tụi nó ghen vì cậu cưới được chồng ngon. Bà La Môn tiêu tiền một ngày, 10 kiếp tụi nó cũng không kiếm nổi. Liễu Như Yên nghe xong thích mê, đắc ý xóa hết bạn bè trong lớp. Chuẩn bị dọn khỏi ký túc, đi sống chung với Sangit. Trước khi đi, Liễu Như Yên mời tụi tớ ăn cơm. Cậu ta cảm ơn tụi tớ đã giúp cậu ta quen Sangit. Lại bắt đầu mơ mộng về đời quý tộc sau này. Cậu ta còn lôi ra một cái chứng minh thư Ấn Độ. Tớ sẽ không quên mấy cậu đâu. Sau này có phúc cùng hưởng. Tụi tớ giả vờ không thấy mấy đường nét nguệch ngoạc trên cái chứng minh thư đó. Cười cười nâng ly chúc mừng. Nhưng sau khi tụi tớ uống rượu xong, Liễu Như Yên lại cười nham hiểm. Chưa kịp nói hết câu, tớ có nạn thì mấy cậu cũng đừng hòng thoát. Tớ lập tức thấy chóng mặt hoa mắt, ngã nhào xuống bàn. Rượu này có bỏ thứ gì đó rồi. Đợi tụi tớ ngã hết, Liễu Như Yên đứng dậy. Còn lừa tớ là quý tộc Ấn Độ. Hóa ra chỉ là tên nghèo kiết xác. Nhưng không sao, bán mấy cậu đi, tớ cũng kiếm được một mớ tiền. Nói xong cậu ta chuồn ra ngoài gọi điện. Nhưng cậu ta vừa đi khỏi, Giang Nguyệt mở mắt. Tớ nói rồi mà, cậu ta chắc chắn có ý đồ xấu. Tớ và Tống Hỷ Nguyệt cũng nhanh nhẹn bật dậy. Tụi tớ đâu ngốc đến mức đó. Đây chỉ là một phần trong kế hoạch của tụi tớ thôi. Không cắt đường lui của cậu ta, thì làm sao tụi tớ trả thù được chứ? Ba đứa tụi tớ trốn vào nhà vệ sinh, nhìn ra ngoài qua khe cửa. Một lúc sau, Liễu Như Yên đắc ý dẫn Sangit tới. Nhưng thấy tụi tớ biến mất không tăm hơi,
Cậu ta ngẩn tò te. Sun Kit cũng nổi điên. Người đâu? Chắc tỉnh rượu rồi. Nhưng chắc không chạy xa được đâu. Chắc chắn quanh đây thôi. Hai người lại ra ngoài tìm một vòng. Vẫn không thấy bóng dáng ai. Sun Kit tức điên hẳn lên. Anh ta túm chặt cổ Liễu Như Yên. Tao đã đặt vé tàu rồi. Mày bảo người biến mất là sao? Mày dám chơi tao hả? Mặt Liễu Như Yên đỏ lựng như gan heo. Điên cuồng lắc đầu. Đột nhiên cậu ta nhớ ra gì đó. Cuống cuồng bấm số gọi. Đúng lúc này, điện thoại trong túi tớ reo lên. Xong rồi, Trầm Tính quên một.